xin chào tất cả các bạn đã trở lại với channel của mình, và chào các bạn đã trở lại với channel của mình là Tài King TV. Và hôm nay mình sẽ có một cái vlog là đi cầm tiền đi mua bánh ăn nha các bạn. Ok, let's go. Ok, đi thôi. Chích rồi, kẹt điện thoại à. Đó, nhét cái điện thoại vô đây nè. Đó, kẹt đi thôi. Cầm tiền đi mua bánh thôi. Ây da. Bắn pháo. Ánh sáng phải đi xin tiền cái anh em giờ mình xin được tiền à, mỗi đứa được 20. Cầm không biết xài tiền. Thằng Điệp nó không biết xài tiền mà mình thằng Điệp thì được 12.000, còn mình được 20. Đó, đi ra lộ xe mày nhớ nắm tay tao nha, có gì xe tông mày chết đấy. Rồi hiện tại là em mình mới quất được 2 trái dưa hấu trước rồi, định để dành bụng ăn bánh kẹo gì đó, nó dục luôn rồi. Vài bữa nữa không biết mình kiếm tiền mình đặt cái cây để điện thoại, chứ cầm cái tay này khó chịu muốn chết vậy đó. Đi múc ban tại cái khu này. Bán đồ đây. Nhà không có ai trộm tiền à. Trộm tiền chứ chắc ăn. Mua chân gà. Bán đồ. Mua chân gà ăn mày. Mua chân gà ăn. Coi trời. Tao hú tài mua. Mẹ có bán đồ. Có ai trong đó không? Trộm tiền à. Mày trộm mà mày bị rồi mày chọn đi. Không có đủ tiền. Nhiều tiền rồi. Cho con một chân gà. 2 cái chân gà. 2 cái chân gà. 2 cái chân gà cho gỗ ăn. 2 cục kẹo này đi. Hai cái này là mấy nghìn gì? Hết này là 20 hả? Đúng này còn quay gì đó không? Dạ còn nè, đang quay nè. Làm YouTube hả? Dạ, được 39 người đăng ký rồi. Thêm nữa rồi. 14 còn 12.000 nè. Cho bán 2 cục sô la. Giảm tiền đi. Vàng nè. Cầm này. Có 5 10.000 thì mua bánh nè. 15 cộng 2 nè. 12 cộng 5 15. 12 cộng 15. Bánh này một Cái này là Một cái 3.000. 52. 2 cái. Mấy cái? 2 cái. Cái này là Cô. Rồi. Đó làm đi. Làm gì đó hài hài cho nó tên con là gì? Tài King. Tài chó. Rồi còn Chơi gì kỳ không? còn 4.000 hả? Thói lại 4.000. Thói lại 50. Mua hết luôn đi. Thói lại 100 triệu. Đủ ngàn lấy này 2 cái luôn. Thói lại 100.000 nha. Mà nội này kia thì nhóc kìa trên Có tiền rồi. nội mình giàu cũng chế. Chở con sạc. Hả? Nói vậy. Nội là giàu. Nghe không chứ? Có tiền rồi đi.
Ngồi múc ban tại chỗ luôn à. Múc ban nè. Mượn chỗ quay video ăn cái. Có cái video không? Thế để Gỡ tay bấm. Rồi 2 bịch kẹo. Leo. Ngồi xuống đây. 2 bịch kẹo rồi Đi mua để mẹ qua đây nè cho người ta đấy. 2 bịch kẹo, 2 bịch chân gà. con ngồi còn không đủ chỗ nữa. Cho để Hai, xúc ba coi. 2 đồng tiền. Xúc nữa coi. 2 bịch bánh Xúc vô lại coi. Nabati. Cho mọi người thấy tao nữa mày. Hỏi mày. Mà mẹ Đi quá. mẹ nó Để Ê, hết hạn chưa bay? Ghê quá các bạn. Đi đổi không ta? chủ quán ơi. Sao mình vô nhà mình ăn có gì có nước uống. Này khác chết mẹ. Chủ quán cho xin cái bọc. Đem về nhà ăn. Chi coi. Cầm phụ. Đéo. Thôi mày quay cho tao đi. Đéo. Đéo hoài. Anh em con Có điện thoại đó trời. anh em có con cá. Tình nghĩa sao rồi. Thôi về luôn nha. Chủ quán gì đâu mà không Dạ. cho cái bọc nữa. Nè tố cáo nè. Phải về phản diện không mày? Con chó Shiba nó đuổi theo mày kìa. Chó thường mà Shiba gì. Chó Shiba để tao Mày cầm phụ 2 bịch nè. chó đẹp. Rồi nghĩ ăn luôn đi quá. Mẹ xuống sông đi. Vi. Có được mày. Tốn tiền. Từ từ mày cầm phụ cái rồi họ tới cầm. Ô tình Rồi. hả tình con cầm. Đây phụ cho. Con cầm nổi. Hỏi gớt á anh em mà cầm phụ đi. Ok cảm ơn. Về nha. Chứ ở lại quán ăn thì cũng khát nước uống à. Không có tiền để mua đủ quá xin nữa giảm cức. Đường này đường gì mày? Người ta gọi nó là đường Phúi hả? Người ta gọi cái đường này là đường ánh sáng. Ông nghe một Phúi. Đường Mày- Phúi. Đường Phúi hả mày? Phúi tại cái lẹt nữa. Mày chửi tao hoài. Anh em. Chữ. Tao xin lỗi rồi chơi mày. Anh em gì mày? Anh em con cà tình nghe xe lồn. Anh em cà chứ không phải anh em xe lồn. Rồi tới nhà rồi ăn thôi. Múc ban thôi. Múc ban trộn tiền. Hơi tối. Rồi Múc ban về. Giờ mới để trên bàn nha. trơn cái đầu vừa mới dính cức. Rồi đi nha. Cái múc ban thôi. Bánh thì mình sắp xếp từ nhỏ tới lớn luôn nè. Đây khúc này là sô cô la, khúc này là Kẹo. Bippo, Nabati, chân gà tây cay, trứng đói luôn nè, 2 cặp luôn á. Rồi múc ban. Múc bơm. Tao muốn có một cục đạn. Rồi để mình kiếm cái gì để mình dựng nó lên. Tình nghĩa anh em có chắc mình đâu. Đúng rồi. Chứ không phải anh em con cạc đâu nha. Tình nghĩa anh em có chắc mình đâu. Thôi không được rồi. Oh my god. Nãy giờ người ta có nó cục tay này á. A Di Đà Phật. Ghê không? Ghê quá.
Trời, kiếm cái gì mình để cái điện thoại sao được trời. Không có cái đồ để điện thoại nữa trời. Sao mà khổ vậy trời. Bà cụ người ta đang đi lấy nước kìa cụ. Bà cụ già cả rồi, bà sắp chết rồi. Mày ăn nói xà lơ chứ rồi đó. Anh nói con cạp thì nghĩ anh em có chắc bình lâu nha. Rồi, 1 lon, 2 ly. Lấy cái này ra coi. Bốc khói luôn. Bia. Rồi, đồ ngọt nha. Hồi nãy tao vừa mới ngậm số 5 á. Tao ngậm cái này á. Phải review đi chứ bạn. Mọi người thấy này nè. Rồi mình review cái món này nha. Chứ mình thấy là cái bên tiệm bên kia á, là bán đồ ăn gì đâu mà bột dính bụi quá trời luôn. Rồi cái nó hết hạn rồi nha. Hết hạn ăn vô ỉ chảy chứ. Màu thì không đặc sắc cho lắm. Mềm ngắt là không có cứng. Sô la thì ăn mềm quá không ngon. Ăn hết luôn. Nhét hết vô miệng luôn. Ta phải thưởng thức từ từ cái ai mà hãy hết vô miệng à. Mời các bạn ăn với mình nha. Thứ hai cho mình 1 like và 1 đăng ký nha. Còn 1 nút đăng ký nữa được 40 à. Các bạn làm mình thất vọng. Ăn kẹo xong, ăn đồ ngọt xong, giờ ăn cái đồ mặn. 2 chân lẫn đó mày nè. Ăn cái này trước hả? Ừ, Gớm à. không sao, chỉ bên ngoài thôi à. Trời ơi. Nhìn này các bạn, 2 cặp chân. Cái này từ nhà sản xuất từ ngày 17 tháng 6 2024. Chắc mới đây à. Hết hạn là tới 2025 lắm. Không sao, còn ăn được. Mời các bạn ăn nha. Lấy được nè, yêu. Ủa mà 2 chân. Ủa mà tao thấy sao nó giống ngón tay vậy? Thơm lắm. Thổi đi. Thơm không? Ừ. Nhưng mà mày thấy cái này thấy quen quen không? Mày nói lớn lên để cho mọi người nghe. Hiện cái này thì mình cũng không biết phải nói sao. Cũng ngon rồi mà. Mùi thơm á thì nó thơm. Rồi khi ăn vào á thì nó mặn, ngọt ngọt, cay cay, cay nhẹ. Nói chung là vừa ăn lắm. Nuốt xương được nha. Ừ. Mình thấy nó giống như là cái chân gà này, mình thấy giống như là cái gì á, nó giống như là chân gà. Ngon hả? Ngon á.
Mau mua chân gà ăn cho ngon. À quên, bây giờ Ngon. 10.000 mà được 2 cặp. Lấy ra là chỉ có 20. Một cái 10.000, 2 cái 20. đục xương không quên. Hộp xương để vô vỏ á, để vô cái bọc á. Tách 2 con luôn nè. Ngon. Tách 2 ra cũng được nè. Hết rồi nha các bạn. Rồi. Ăn này cũng lâu thiệt. Mà sao đây chuyện gì đã xảy ra? Chứ hay tắt nước. Ăn này thì cũng hơi khát nước các bạn. Rồi đưa ly ra cho gót cho nè. Nhớ cho bạn. Đưa qua camera cho thấy. Rồi. Rồi tiếp theo đó chính là ăn mặn xong rồi mình ăn ăn đồ ngọt. ngọt ngọt. Trơn quá rồi, coi trơn quá. Mấy không ra luôn kìa các bạn. Nó dính cứng nhắc ở trong đây nè. Đồ dở rồi. Nó xanh xao quá các bạn ơi. Bỏ vô coi. Không biết các bạn không biết cái này ăn được không nữa. Nào, nói nó nổ hả? Nó nổ. Các bạn ơi, nãy do sơ suất mình mới cắt, tại vì đang nhà mình đang bị cúp điện, hơi sùm xíu nha các bạn. Rồi ăn viên tiếp 2 nè. Không mở được nữa. Nha. Rồi ăn thử nha, địch nhỉ gì nữa rất nè. Đụng má nhiều vậy. Mùi vị thì cũng Đâu cũng nhận được á. thưởng. Để mình coi coi nó có hàng sử dụng không nha, coi coi. Coi nè, nhỏ không? Kẹo nhỏ quá. Kẹo to vậy nè. Kẹo người ta to vậy nè. Nhà máy Lại Yến gì nè, Hoàng Đức gì Hà Nội nè. Mình không thấy cái nhà sản xuất ở đâu hết á. Trời ơi,
á, mình nghĩ ăn không sao đâu ha. Ôi mày. Và anh bạn ơi. Nãy ăn 3 cục. Coi nè. Sao kẹo nhỏ vậy? Đỏ hết luôn hả? Ừ. Hả? Có một cục kẹo nhỏ à. Đồ dở như sao vậy mà hư quá trời luôn nè. Có một cái bị hư rồi, vứt mất. Nó bị cái gì nha anh em? Mờ quá không thấy. Nó bị gì cam cam đây nè. Nè. Hồi nãy giờ mới thấy có một cái vừa mới bị lỗ nè. Mới hư. Một cái dùng xuống đây nè, nó có một lỗ nhỏ. Ngon á. Không biết ăn được hay không mà sao mà ngon quá à. Ăn đại ơi. Chết. Có bị... Chết. Có gì chết chịu. Có gì chảy thì đi ỉ ở ngoài sông á. Không có toilet đủ, có một cái toilet à. Thì đồ ăn không anh bạn? Thì đồ ăn không? Ừ. Ăn xong cái này phải uống nước lạnh. Uống nước ngọt bị tiểu đường á. Biết rồi. Đá bị tan chảy rồi. Nabati. Bờ. Nabati này chắc mình nghĩ mình hồi mình ăn giờ chắc bị tiểu đường á. Ăn 2 món ngọt lắm rồi. Thôi video của mình kết thúc tại đây nha. Rồi cạn ly khúc cuối nè. Dính bẹ. 1, 2, 3 vô. Bye bye. Thật luôn.